Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Có bao giờ cô bác, anh chị và các bạn thử đổ bánh giò theo cách này chưa? Với cách pha bột giống như bánh cuốn, bánh giò làm theo cách này vô cùng mềm mịn, vừa nhanh vừa gọn vừa lẹ. Đặc biệt để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn mềm, không bị cứng. Rất thích hợp để cô bác, anh chị và các bạn chuẩn bị bữa ăn sáng cho gia đình của mình. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Hana sử dụng 15g nấm mèo, sau khi rửa thật sạch, đem ngâm nước cho nở. Sau đó đem rửa thêm một lần nữa cho sạch, cắt sợi và mình sẽ đem đi cắt khúc nhỏ. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cắt nhuyễn quá, nhìn không đẹp. Và 100g hành tây, mình cũng cắt hạt lựu nhỏ. Thịt heo thì mình sẽ dùng 200g thịt xay, cho vào thau và cho hết hành tây cắt lúc nãy vào, trộn đều lên. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng đũa để trộn, giúp cho phần thịt và phần hành tơi ra, không bị dính chùm. Mình sẽ đun nóng một muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho vào 1/2 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Với bất kỳ nhân có nấm mèo, Hana đều xào nấm trước, giúp cho phần nấm này thơm, không bị hôi. Khi hành vàng và thơm thì cho nấm mèo vào đảo đều. Mình sẽ xào nấm trong 2 phút. Sau đó cho nấm ra ngoài dĩa và để qua một bên. Cho chảo trở lại bếp, tiếp tục đun nóng một muỗng dầu ăn khác. Khi dầu nóng, phi thơm một muỗng canh hành tím. Để giúp phần nhân bánh giò được thơm ngon thì mình sẽ cho vào một muỗng cà phê nước mắm trộn đều lên. Sau đó mới cho hết phần thịt và hành tây lúc nãy vào. Xào cho tới khi tất cả các nguyên liệu chín hoàn toàn. Khi thịt đã chín thì mình cho vào 1/4 muỗng cà phê bột nêm, 1/4 muỗng cà phê đường cát, một ít tiêu xay và cho hết phần nấm mèo vào, đảo đều thêm 2 phút nữa. Sau 2 phút thì cho 20g hành lá cắt nhỏ vào, trộn đều lên và tắt bếp để qua một bên. Xong phần nhân, mình sẽ chuẩn bị phần bột. Bột gạo thì Hana sử dụng 300g. Bột năng thì mình sẽ dùng 60g. Và 30g tinh bột khoai tây. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có bột khoai tây, mình sẽ dùng tinh bột bắp để thay thế. Sau khi rây đều hỗn hợp bột, mình sẽ nêm vào 1,5 muỗng cà phê bột nêm. Phần nước thì Hana sử dụng đây là 600ml nước, nhưng mà cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào hết. Mình sẽ chế khoảng 1/2 là 300ml, còn 300ml nước một chút mình làm sao. Khuấy đều cho hỗn hợp bột tới khi có dạng sệt lại. Để cho bột bánh luôn được mềm ngon thì Hana thêm vào 2 muỗng canh dầu. Mình sẽ khuấy cho hỗn hợp bột và dầu thật là hòa quyện. Cách làm này giúp cho bột bánh được mềm, dù cô bác, anh chị và các bạn để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn không bị cứng.
Bột sau khi khuấy xong thì cô bác anh chị và các bạn có thể thấy dầu không còn trên mặt bột. Lúc này mình mới cho hết phần nước còn lại vào, khuấy đều lên. Tiếp theo, mình sẽ cho vào một cái son nhỏ 600ml nước và một muỗng cà phê muối, khuấy đều, sau đó đậy nắp lại, nấu cho tới khi phần nước này sôi. Khi nước sôi thì mình tắt bếp. Cô bác anh chị và các bạn đừng đổ vào một lần. Mình sẽ khuấy đều tô bột lên, sau đó cho từ từ phần nước này vào, vừa cho vừa khuấy. Phần bột này sau khi chuẩn bị xong, mình đem đổ bánh liền, không cần phải chờ để cho bột nghỉ. Vì vậy, trong khi làm, cô bác anh chị và các bạn nhớ chuẩn bị sẵn một xửng nước sôi. Nếu cô bác anh chị và các bạn không có khuôn giống như của Hana, mình có thể sử dụng bất cứ dụng cụ gì mình có. Quét một lớp dầu ăn mỏng, giúp cho mặt bánh luôn bóng đẹp. Sau đó, cho phần nhân này vào dàn đều ra, nhân nhiều hay ít, tùy ý cô bác anh chị và các bạn. Sau khi cho nhân vào thì mình mới cho phần bột. Phần bột trước khi cho vào khuôn, cô bác anh chị và các bạn nhớ khuấy bột lên cho đều nha. Để cho phần nhân luôn hiện lên mặt bánh thì mình đừng cho bột lên nhiều quá. Chỉ cần cho khoảng một muỗng canh mỗi khuôn như vậy. Và sau đó đậy nắp lại, mình sẽ hấp phần bột này 2 phút. Sau 2 phút, mình mới tiếp tục cho bột lên thêm. Phần bột trước khi cho vào, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy. Mình sẽ tiếp tục đổ thêm mỗi nhân như vậy là 2 muỗng canh nữa. Phần bột này mình sẽ hấp trong vòng 6 phút là bánh đã chín. Sau 6 phút, mình sẽ dỡ nắp ra, lấy bánh ra ngoài, tiếp tục cho khuôn khác vào và hấp như vậy cho tới khi hết phần bột còn lại. Với cách pha bột đặc biệt và cách đổ này vừa nhanh vừa gọn vừa lẹ, nhưng mà thành phẩm thì rất là ngon. Bánh mềm mịn, Hana để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn mềm, không bị cứng. Phần bột và nhân bánh kết hợp lại, vị ăn rất là vừa. Cô bác anh chị và các bạn không cần phải thêm nước mắm. Nếu mà mình thích thêm thì mình chỉ cần pha nước mắm chua lạt một xíu, đừng pha mặn quá, ăn không ngon. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình.